Xin chào các bạn, ở đây tôi có một cái đầu video rất là độc, đó chính là đầu Bana NVFV7. Đầu này có size là 32. Nó có thiết kế khá kỳ lạ. Ở phía trên này mở lên là nó sẽ có một cái màn hình LCD cùng với lại hai cái loa, thiết kế rất là độc đáo. Và máy này khi thiết kế ra là nhằm mục đích là chỉ dùng trong nhà mà thôi, không thể mang theo ngoài trời để quay phim. Tại vì kích thước của nó cũng khá to, trọng lượng khá nặng mà cũng như là nó không có quay sách. Ở đây chỉ là phía sau của máy. Có cả anten nữa. Ở đây có một cái cần gạt dùng để khóa cái nắp bật của màn hình LCD. Đặc biệt cái máy này là chỉ sử dụng nguồn DC 12V mà thôi, không thể cắm điện AC 100 hoặc là 220 được. Máy này muốn dùng được là phải có một cái adapter riêng của nó. Trường hợp ở đây là khi tôi cắm điện vào là chỉ chớp đèn đỏ và không thể lên nguồn. Tôi bấm nút power nè thì nó không có lên nguồn. Cho thử cuốn băng vào thì nó cũng không có hiện tượng gì xảy ra cả, nó giống như là bị chết nguồn vậy. Thì thật ra khi mua cái máy này là tôi cũng đã kiểm tra cái adapter rồi. Adapter là có 12V bình thường. Thì lúc trước thì khi mà cắm điện vào thì nó có lên nguồn, nó có lên màn hình LCD, nhưng mà sau vài giây nó cũng tự tắt. Thì có khả năng là cái lỗi này liên quan đến bộ nguồn trong máy. Đối với những cái máy Bana thông thường những cái lỗi này liên quan đến lỗi nguồn, chúng ta chỉ cần sửa bộ nguồn mà thôi. Thì đa phần nó bị cái phần nguồn xung, bị hỏng những cái tụ nguồn. Còn đối với máy này thì nó không có cái nguồn xung trong máy, tại vì nó không có dùng điện AC mà thay vào đó nó dùng điện 12V. Thì về nguyên tắc thì nếu mà giả sử như cái máy này có dùng điện 12V đi thì trong máy vẫn có một cái bộ nguồn nhỏ, nó có tác dụng là chuyển đổi từ 12V DC ra nhiều cái mức điện áp khác nhau, như là 5V nè, 3V3, rồi 7V rưỡi, 9V vân vân. Rồi nó còn tạo ra cái nguồn cao áp cho LCD nữa, cho nên trong máy nó cũng sẽ có một cái bộ nguồn nhỏ. Thì có khả năng là cái máy này nó bị hỏng cái bộ nguồn đấy, cho nên bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo ra và chúng ta kiểm tra. Mở ra như vậy mới biết là cái nắp bật của LCD được điều khiển bằng cái motor. Nó có thể là đóng lại và mở ra bằng cái motor này. Để phía trước máy có một cái nút dùng để điều khiển đóng mở nắp nè. Cái hệ thống bánh răng này còn có cả công tắc cam dùng để nhận biết vị trí cửa đang mở hay là đóng.
Cái phần màn hình LCD này có thể tháo rời ra được, nằm ở một cái nắp trên như vậy. Và trên đây nó sẽ có mạch điều khiển hiển thị LCD và có cả IC âm ly cho phần hai loa nữa. Đây chính là thân máy chính. Máy này sử dụng cái loại dàn cơ này. Loại dàn cơ này cũng khá là hiếm, nó chỉ dùng trong một vài model mà thôi. Thì cái loại dàn cơ này khi thiết kế ra là phục vụ cho những cái model nào mà mỏng, nhỏ, gọn và nhẹ. Loại dàn cơ này là có cái khung của nó làm bằng sắt chứ không phải là được đúc bằng nhôm. Đây chính là motor loading điều khiển tất cả các hoạt động của máy. Motor này sẽ kéo những cái bánh răng trung gian và những cái bánh răng cam, có tác dụng là điều khiển cái phần dàn cơ chính, đưa hai càng loading lên. Và do cái dàn cơ này có kích thước nhỏ gọn cho nên những cái bánh răng này được thiết kế là nhỏ nè, những cái răng nó rất là nhỏ cho nên là chịu lực khá là kém, chạy cũng khá là yếu. Ngoài ra cái phần motor này nó sẽ ăn khớp vào một cái bánh răng côn, nó có tác dụng là điều khiển luôn cả cái phần học băng nữa. Tức là motor này vừa điều khiển phần dàn cơ chính và vừa điều khiển cả phần nuốt băng. Phần mạch điện trong máy được thiết kế nhỏ gọn để giảm thiểu kích thước của máy, cho nên là sử dụng rất nhiều mạch tích hợp. Chẳng hạn như ở đây có IC dán nhiều chân nè, những cái loại này rất là khó sửa chữa. Đây chính là mạch hi-fi. Nhìn kỹ chúng ta sẽ thấy mạch hi-fi này sử dụng những cái tụ chất lượng cao, những cái tụ màu nâu đỏ với những cái tụ màu xanh như vậy nè, những cái tụ chuyên audio. Máy này có 6 từ, bao gồm là từ hình nè, từ hình là từ đôi, một cặp SB, một cặp LB và hai mép từ hi-fi. Phần bên trái của máy có một cái mạch xử lý tín hiệu gì đấy, và ở đây nó có một cái khối hộp giống như là khối nguồn. Thì đây chính là cái khối dùng để tạo ra những cái nguồn thứ cấp từ nguồn 12V. Thì kiểm tra sơ bộ tôi thấy là trong đây là có dấu hiệu của những cái tụ kém chất lượng nè, cho nên chúng ta sẽ tháo ra chúng ta kiểm tra. Ở trên cái mặt này là nó sẽ có một cái khối xử lý tín hiệu gì đấy. Ở bên trái này mới chính là cái khối nguồn. Chúng ta thử mở cái hộp này ra xem. Ở trên đây là một cái mạch một dạng nguồn xung, một dạng là DC converter thôi, tức là nó sẽ nhận 12V đầu vào nè, có cái connector nè, có cái jack cắm nè. Nó sẽ có một cái mạch switching sử dụng biến áp xung, có một transistor công suất và những cái tụ nè. Đây là thấy là tụ chảy nước là cái hóa chất rò ra làm xét cái hộp này nè. Chúng ta sẽ thay thử những cái tụ này. Đây chúng ta thấy là rõ là cái hóa chất này nó ăn mòn cái mạch luôn nè. Thử thay những cái tụ to và những cái tụ xung quanh. Ở đây tôi có tháo ra tổng cộng là 17 cái tụ. Trong đây có những cái tụ là bị chảy nước hoàn toàn và những cái tụ nghi ngờ. Thì tôi cũng đã thay hết tất cả những cái tụ bộ nguồn. Tôi thay hết những cái tụ ở khu vực này. Tổng cộng là 17 cái tụ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gắn cái mạch này vào và chúng ta thử test máy. Trước khi gắn máy hoàn chỉnh thì tôi sẽ test thử sơ bộ. Bây giờ nó có lên đèn nguồn rồi. Khi cho băng vào thì cơ có hoạt động. Bấm play thì băng có chạy nè. Vậy là cái lỗi này chính xác là do cái bộ chuyển đổi điện áp này bị hỏng. Bây giờ tôi sẽ tiến hành gắn máy hoàn chỉnh.
Sau khi đã gắn màn hình LCD vào, tôi sẽ test máy. Khi mở nguồn thì cửa LCD sẽ tự động mở lên, đèn nền LCD lên bình thường. Bây giờ tôi thử phát lại một cuốn băng nè. Hiện tại thì hình và tiếng hi-fi đều ra ok. Ở đây chúng ta có thể tăng giảm âm lượng của loa. Ở đây có một cái biến trở dùng để chỉnh cái độ sáng của LCD. Thực tế thì cái màn hình LCD này hiển thị video cũng khá là đẹp, tuy nhiên quay bằng điện thoại cho nên là nó không rõ cho lắm. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về máy Bana NVF V7. Đây là một model cũng khá là hiếm. Nó có size nhỏ và được trang bị với màn hình LCD. Những máy Bana thì đa phần là bị lỗi nguồn xung. Còn máy này thì nó không có cái bộ nguồn xung, nhưng mà nó lại bị hỏng một cái bộ chuyển đổi điện áp nằm ở trong máy. Chúng ta đã thay những cái tổ trong cái khối đấy và máy đã hoạt động bình thường. Lần sau chúng ta sẽ đến với những đầu video khác mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.